Tiếp tục em Linh sẽ test cái mã Fuji 250 nha mấy anh, mã số 5 ạ. Con này là dòng cọc lớn nè, chuyên công trình 3 ly 2. Đây, em test cho mọi người trên cái đũa hàng là 3 ly nè. Rất là nhạy lửa luôn nha, mạnh mẽ cực kỳ luôn và đốt phà phà luôn, không hề bị ngắt nha cả nhà. Đó, như là công trình nghề thì mấy anh sử dụng cho em con này á là cực kỳ là ngon nha. Rồi, hai mã sản phẩm mã 20 và mã số 5, anh nào lấy mã nào thì mình có thể là comment ở phía dưới giùm em hoặc là liên hệ trực tiếp cho em ha.